Nhờ người mãi mối qua đón em về đẹp tình lứa đôi, thêm hồng áo cưới nên lễ cao đầu mẹ cha sẽ vui. Dù mình nghèo nhưng sống sao trước chung lòng ta luôn có nhau. Đời này gian khó qua rồi từ giờ thôi lo buồn đau. Nhờ người mãi mối qua đón em về đẹp tình lứa đôi, thêm hồng áo cưới nên lễ cao đầu mẹ cha sẽ vui. Dù mình nghèo nhưng sống sao trước chung lòng ta luôn có
chén rượu giao bôi. Vậy mà sao chưa thấy đâu bao mùa trăng không thấy cao trầu. Em mong chờ câu anh hứa mai này qua đón em mừng dâu. Rồi từ đêm lén nhìn nhau trao về câu hỏi hàn ân nồng. Chẳng cần nhung gấm giàu sang thiếu gì đâu nơi anh tấm lòng. Đồng bằng sông nước mình này đâu có thua xa gì phố đô thành. Coi mà như có thương thì anh phải lo tính sao cho đành. Anh ơi nắng mưa dài dầu về nhà xin má đất con dâu. Em thương với ân mình anh thôi cho đến khi ta bạc mái đầu. Mong sao tăng thân sẽ trở về người trung quý trái tim em son vàng. Năm nay tay vắng em dù qua mấy sông hay đèo núi à. Xuân đi qua xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu.
đến khi gần lòng mà càng đau. Em ơi em đừng lo, cây bên em luôn luôn có anh. Thề một câu luôn khi yêu là cười. Trong tôi có em chung phòng, để anh thôi tương tư trong lòng, còn tìm dần lối cho ta cùng nhau về xây giấc mộng. Qua nhà em, quanh tay cúi đầu xin phép tia má, cho anh từ đây được làm con ở trong nhà. Thấy ghê hồng, người sống chờ ngày mình lớn xe bông. Em ơi từ nay là em phải kêu anh bằng chồng. Giờ anh đã chúc xong xuôi, làng trai đi qua rước dâu đông vui, sẽ hơi kết qua màu. Trong lòng anh thêm nôn nao, quan viên hai họ rộn ra họ reo, nửa đôi tình thêm mang mà, hai nhà thông gia cười ha ha. Bên phải nhà trai nơi vui ghê, tiếng nhạc sập sinh sập sinh, đám cưới đôi mình lính đinh. Mấy năm qua rồi cuộc đời anh cứ mãi lòng bông, chờ người mai mối đây sớm tôi có em chung phòng, để anh thôi tương tư trong lòng, còn tìm dần lối cho ta cùng nhau về xây giấc mộng. Qua nhà em, quanh tay cúi đầu xin phép tia má, cho anh từ đây được làm con ở trong nhà. Thấy ghê hồng, người sống chờ ngày mình lên xe bông. Em ơi từ nay là em phải kêu anh bằng chồng. Giờ anh đã chúc xong xuôi, đàn trai đi qua rước dâu đông vui, sẽ hơi kết qua màu. Trong lòng anh thêm nôn nao, quan viên hai họ rộn ra họ reo, lứa đôi tình thêm mang mà, hai nhà thông gia cười ha ha. Lâu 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 thì ta mới nhậu một lần, vui lên đi cùng nhau say hết đêm. Mình cùng xe đắp tương lai, cầm bàn tay hứa yêu em mai sau này. Giờ lành đã chúc xong xuôi, đàn trai đi qua rước dâu đông vui, sẽ kết hoa màu. Trong lòng anh thêm nôn nao, quan viên hai họ rộn ra họ reo, nửa đôi tình thêm mang mà, hai nhà thông gia cười ha ha. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác hôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tươi cắt duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấm tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long vạc. Trên những đóa hoa thơm đã chứng minh cho tình yêu chúng ta.
chú lễ hai người gái cho chúng tôi được vào phía bên trong tư gia bằng tộc để chúng tôi trình lễ một vàng. Rồi xin mời đạo binh. Ok. Rồi nghĩa vụ. Xin phép được mời hai chú cụ lễ để ngồi nhà trai chính thức được nhập gia tại gia đình. Và đặc biệt là vị trưởng tộc họ nhà gái đây cặp liễn hồng để báo hiệu du quy mà ngày cuối trọng đại của hai gia đình, cầu cho thân tộc thông tình đời đời biết biết chọn tình thông gia, mà cầu cho con trẻ được chúc may chọn đời chọn kiếp chọn tình phu thê. Cho phép họ nhà gái chúng tôi xin trân trọng và kính mời ông bà nữ chủ hôn của họ nhà gái hãy nhận cho họ nhà trai chúng tôi hai chung tụ lệ để họ nhà trai xin phép dán cặp liễn hồng quy ngưng. Nghĩa phụ ơi, đâu rồi? Sang sang. Đúng nghĩa phụ. À, cho anh hai chung đủ để mời cho cha mẹ của cô. Rồi, cha mẹ cũng ly cái cha mẹ lấy. Rồi, cũng ly. Dạ đúng rồi. Cười lên chút. Và sau khi mà ông bà nữ chủ hôn của họ nhà gái đã nhận họ nhà trai chúng tôi hai chung tụ lệ, xin mời đại diện họ nhà trai sẽ dán cặp liễn viên ương. Giờ hạnh phúc viên mãn của cô dâu và chú rể, trong lúc mà họ nhà trai của chúng tôi đang từ từ tiến hành dán cặp liễn viên ương để thông báo với chính quyền địa phương nơi sở tại, thông báo tất cả ông bà con bác thị tiền rằng ngày hôm nay họ nhà gái đã chính thức kết nghĩa thông gia với họ nhà trai của chúng tôi, và đồng thời cả thân tộc hai họ cùng thực hiện nghi thức đại lễ cho cô dâu cùng với chú rể được diễn ra tại tư gia bà tộc họ nhà gái của quý vị. Về phần sinh lễ mà chúng tôi mang đến cho buổi sáng ngày hôm nay gồm có 8 mâm. Hai mâm đầu tiên chúng tôi sẽ được trân trọng kính trình, đó chính là hai chắp quà lễ. Chắp quà đầu tiên là chứa cặp đèn long phụng để cho hai thông gia dâng lên bàn thờ gia tiên, báo hiệu giờ trọng đại của con trẻ đã đến. Chắp lễ thứ hai đó chính là mâm chầu, đây là mâm ngôi nhà vi ương mà đầu đây cô dâu chú rể sẽ tự tay mình xây đắp. 6 mâm còn lại họ nhà trai chúng tôi chuẩn bị rất là đầy đủ, gồm có rượu, trà, bánh, trái cây. Trước hết chúng tôi thành kính tri ân dâng lên ông bà cụ quyền thất tổ, đây là phần kính của họ nhà trai chúng tôi. Và sau đó chúng tôi mời tất cả thân tộc họ nhà gái dùng
đây là phần thảo của họ nhà trai và kính mong anh chủ lễ họ nhà gái vui lòng mà chấp nhận. À, Trình Quang xin lễ và quà vật mà mang sang để làm lễ đón dâu. Tôi xin đại diện tộc nhà gái xin tiếp nhận những lễ vật và xin lễ mà họ nhà trai đã mang sang. Bố xin trân trọng cảm ơn anh chủ lễ của nhà gái đã chấp nhận những giá quà xin lễ của chúng tôi. Qua đến đây thì chúng tôi xin trân trọng và kính mời anh Xu Trang cùng với anh Xu Gái hãy đến chính giữa vị trí tư giao hoàn toàn của gia đình để thực hiện nghi thức trao nhận phần xin lễ. Mà họ nhà trai của chúng tôi trao tận tay cho họ nhà gái. Chúng tôi trong đó còn xin phép xin lại trong đó có phần rượu và phần trà để kính dâng lên ông bà gia tiên để chứng kiến cho ngày vui đại lợi sáng ngày hôm nay. Và đến giờ này, những nghi thức cuối cùng là quan trọng đúng theo phong tục của địa phương. Họ nhà trai chúng tôi mang đến cho họ nhà gái sáng ngày hôm nay, chúng tôi cũng đã kính trình và được sự chấp thuận cuối cùng tuyệt vời của họ nhà gái. Và ngay từ giờ phút thiêng liêng cho ngày vui trọng đại, nghi thức làm lễ họp cận dành cho cô dâu Quyền Trâm sánh vai cùng với chú rể Minh Duy được diễn ra tại tư gia bằng tộc họ nhà gái. Chúng tôi xin trân trọng kính mời anh chủ lễ Minh Hoàng đại diện cho trưởng tộc của họ nhà gái sẽ điều hành nghi thức trọng đại sáng ngày hôm nay. Xin trân trọng kính mời để đón dâu. Và bây giờ đã đến giờ cử hành lễ họp cận cho cô dâu Huyền Trâm và chú rể Minh Duy. Chương trình lễ chúng ta gồm có những nội dung như sau. Cô dâu và chú rể sẽ có lễ ông bà gia tiên với hai lễ cúi đầu. Và lễ ông bà hiện tại sẽ có hai lễ cúi đầu. Và sau đó đã đến đây theo như lời đính ước giữa hai bên. Và bây giờ đã đến giờ cử hành lễ họp cận cho Huyền Trâm và Minh Duy. Xin được trân trọng kính mời ông đại diện của ông chú hôn nhà trai và ông chú hôn nhà gái sẽ thắp hai nén hương lên bàn thờ gia tiên để kính trình lên ông bà ngài đại thị của con. Xin kính mời hai ông. Lòng thầm mơ được sánh đôi, dẫu có nắng hay mưa mai sau, dòng đời.
cuốn xoáy, lắm lúc đôi ta giận hờn mang bao lỗi lầm. Dù mai sau mình ra nữa thì tình anh vẫn mãi mãi không đổi rời. Sẽ mãi chia chia cho em một đời về sau, mãi vẫn tin cho em một bờ vai ấm êm. Khi em yêu lòng, khi em mỏi mệt, anh vẫn mãi mãi không đổi rời. Ông bà, hôm nay trong ngày đại hỷ, ngày hạnh phúc nhất của mình, cô dâu và chú rể sẽ có 200 rượu kính bàn thờ gia tiên, cũng như kính mời ông bà về chứng kiến ngày hạnh phúc. Hai em dâng 200 rượu lên đây. Lễ cúi đầu thứ hai, cúi đầu. Và lễ cúi đầu thứ ba, cúi đầu. Mời cô dâu. Xin được thay lời cô dâu trân trọng cảm ơn lời chúc tốt đẹp của hai ông bà và hai chú rể tiếp theo. Mời nghe cô kính mời. Mời nói cô dâu kêu bằng gì cô dâu? Hai hai. Tiếp theo, hai chương trình tiếp theo. Rồi hai chị cùng lên xuống, hai chị đây, cùng lên nhìn mắt, con nhìn lên, hai chị đây. Rồi, rồi, rồi. Rồi, rồi, rồi. Dạ, nó còn có. Ông cố với ông Dượng. Ông cố với Dượng. Thay lời cô dâu và chú rể cảm ơn lời chúc của ông bà rất nhiều. Xin chân thành cảm ơn tấm lòng tốt của hai ông. Núi cao. Và để đáp lại tấm lòng mà bấy lâu cha mẹ đã nuôi lớn, hôm nay ngày dưỡng thành hạnh phúc, điều mà cha mẹ mong mỏi nhất là con lớn khôn và được hạnh phúc như ngày hôm nay. Xin mời ba mẹ của cô dâu uống hai chung rượu mừng với con. Ba mẹ của cô dâu có đôi lời gì với con gái không ạ? Chắc cũng có lẽ là đôi lời chúc phúc cho con thôi. Ông bà hiện tại đã xong và sau đó là đến phần khai mâm trầu. Miếng trầu nên nghĩa phu thê, mẹ cha đã định em về với anh.
Miếng trầu là đầu câu chuyện để kết chặt tình yêu đương của đôi bạn trẻ Huyền Trâm và Minh Duy. Miếng trầu nên nghĩa phu thế, mẹ cha đã định em về với anh. Hết rồi áo tím áo xanh, bây giờ em đã có anh là chồng. Lấy nhau từ thuở tay không, tình nghèo trên sông bồng bềnh gieo nếp. Quý nhau là tấm lòng son. Khép lại trước khi chương trình kết thúc, cho tôi xin được có lời chúc mừng hạnh phúc cho Huyền Trâm và Minh Duy. Chúc hai em có một tình yêu tốt đẹp, trăm năm tình viên mãn, bạc đầu nguyện phu thê. Chúc cho thông gia hai nhà mãi mãi bền chặt. Chúc quý ông quý bà thật nhiều sức khỏe, năm mới thành đạt an khang và thịnh vượng. Một tràng vỗ tay thật lớn chúc mừng hạnh phúc cho Huyền Trâm và Minh Duy. Sau đây xin nhường mic lại cho chủ hôn, nhà trai sẽ có đôi lời. Vâng, chúng tôi xin được trân trọng cảm ơn nghi thức trọng đại do anh chủ lễ hội nhà gái điều hành đã diễn ra thành công. Và đến giờ đây thì cho phép tôi sự đại diện cho đoàn rước nhau của hội nhà trai. Xin phép vị trưởng tộc của hội nhà gái cho chúng tôi được trình lễ bái đường. Xin phép nhận khơi chồng và đồng cô dâu về gia đình của chúng tôi. Và xin ra tên chồng và thân mời cô dâu quý rể hãy quay mặt vào phía bên trong bàn thờ cũng quyền các cậu. Chúng ta sẽ có hai lễ cúi đầu để từng dạ ông bà gia tiên của mình. Nhất lễ cúi đầu và nhị lễ cúi đầu lại cha mẹ nữ di sứ giá bái tình đường ái nữ du quy. Và xin mời cô dâu quý rể hãy quay lại bàn thờ của mình. Để một lần nữa chúng tôi thực hiện nghi thức trọng đại, nghi thức lễ thành hôn dành cho đôi uyên ương diễn ra tại tư gia Hoàng Tập. Và chúng tôi xin trân trọng và thân mời tất cả quý vị hãy nán lại mình cùng với chúng tôi một bữa cơm hết sức là đàm thắm nghĩa tình, kết chặt không gian, chúc phúc cho cô dâu và quý vị trong ngày vui trọng đại. Và đến đây thì xin trân trọng và kính mời đại diện của họ nhà trai hãy nhận cô dâu, nhận chú rể và xin phép nhận khơi chồng trở về. Một người chúng tôi sự gửi lời kính chúc toàn thầy quý vị luôn luôn được dồi dào sức khỏe và nhân dịp năm mới năm Giáp Thìn gia đình được thịnh vượng an khang giàu sang và tràn đầy hạnh phúc. Một người xin mời toàn thầy quý vị hãy dành cho thông gia chúc phúc cho cô dâu và chú rể bằng một tràng vỗ tay nồng nhiệt chúc mừng. Giờ lành đã tới tất cả sức hát qua đàn gai rước nhau. Sáng sớm là nghe trống chiêng tưng bừng từ làng trên xóm dưới rền rang. Nào xuồng ghe cho tới mai cài cùng về đây đi đón cô dâu. Tuy đúng là hai xóm chung một nhà từ bà Mai cho tới thông gia. Dù càng sai cho ấm thêm cái tình này, họ hàng xa cũng quá ra một nhà ta. Miền quê có chi cho rườm rà, này bồn bông mình đem cái thuyền hoa. Rập thì cây trái sen lá dừa, một ngày vui gái trai cùng say. Yo!
nhanh đi em ơi, chúng ta về nhà. Quyết định hôm nay ra mặt với ông bà, hai ta đã đi bên nhau biết bao ngày rồi, chắc để hôm nay xem ngày lành tháng tốt thôi. Đưa lên trên xe hoa rước dâu về nhà, hai bên thông gia cho phép cưới luôn nà. Dựng tình cho hơn 50 mâm mướn thêm vàng nhạc, muốn càng thêm sung thì mời hát ca tê. Ngày tân hôn cũng đã đến rồi, ôi sao vui quá đi thôi, chú Tam lên đầu rồi mà thiên đường chẳng thấy đâu. Bà con ơi nhớ đi tới đúng giờ chấm năm, chỉ có một lần bỏ hết công việc cứ để đó mai tình sao. Mời cô dâu chú rể cúi chào hai bên thông gia đi nào, càng hết ly này để rồi chúng ta là của nhau. Ngày mai sau anh hứa chú toàn chăm lo cuộc sống an nhàn để gia đình này của chúng ta vững vàng. Tập trung nghe tôi nói nè, lễ tân hôn chính thức được bắt đầu. Một tràng pháo tay cho cô dâu và chú rể cùng nắm tay đi lên trên sân khấu. Chúc hai bên được kết thành thông gia, đủ cây dâu bôi xong đến mặt tung hoa. Chúc đôi uyên ương được sánh bước cùng nhau nè, trải qua ngày tháng mà chẳng năm nào thương đâu. Cho phép cưới luôn nà, dự tính cho hơn 50 mâm mướn thêm vàng nhạc, muốn càng thêm sung thì mời hát ca tê. Ngày tân hôn cũng đã đến rồi, ôi sao vui quá đi thôi, chú Tam lên đầu rồi mà thiên đường chẳng thấy đâu. Bà con ơi nhớ đi tới đúng giờ chấm năm, chỉ có một lần bỏ hết công việc cứ để đó mai tình sao. Mời cô dâu chú rể cúi chào hai bên thông gia đi nào, càng hết ly này để rồi chúng chăm lo cuộc sống an nhàn để gia đình này của chúng ta vững vàng. Xin mọi người tập trung nghe tôi nói nè, lễ tân hôn chính thức được bắt đầu. Một tràng pháo tay cho cô dâu và chú rể cùng nắm tay đi lên trên sân khấu. Chúc hai bên được kết thành thông gia, dù khi giao môi xong đến mai tung hoa. Chúc đôi uyên ương được sánh bước cùng nhau nè, trải qua ngày tháng mà chẳng mang mà thương đau. Cuộc sống tựa như con sông đang vẫy vùng, sao mà không có điểm dừng, bao phiền lo cứ thế trào dâng. Ngoài kia người ta dành nhau không thấy mệt, bao dèm pha không thấy phiền, thôi thì vì ta tránh xa. Ôi cuộc sống mệt quá trời, ta gạt tất cả đi, đi tìm cho mình yên bình sau thời gian ngủ mê. Ta cùng đi về nơi đồng quê cuộc sống há hê. Cuộc sống thần tiên một túp lều tranh và hai trái tim vàng. Lên xe đi em ơi, ta tìm về nơi xa xôi, nơi bình yên mình có đôi, an nhàn sống cả cuộc đời. Tâm ta luôn thanh cao, không ganh đua nơi ồn ào. Tâm lặng như dòng nước yên, quên lời xanh quên muộn phiền. Tim ta luôn không xa khi mà ta chung một nhà. Yêu đậm do ngày tháng qua, tụt leo chơi cùng muôn hoa. Tâm ta luôn thanh cao, không ganh đua nơi ồn ào. Tâm lặng như dòng nước yên, quên lời xanh quên muộn phiền. Không nghĩ ngợi, lẽ
cứ em trôi và hạnh phúc sẽ mãi không xa vời, bình yên quý lắm em ơi, lặng yên ấm áp bên tôi, tự như nước vẫn em trôi và hạnh phúc sẽ mãi không xa vời. Sẽ xa đi em ơi, tha tìm về nơi xa xôi, nơi bình yên mình có đôi, an nhàn sống cả cuộc đời. Tâm ta luôn thanh cao, không ganh đua nơi ồn ào, tâm lặng như dòng nước yên, quên lời danh quên muộn phiền. Lên xe đi em ơi, ta tìm về nơi xa xôi, nơi bình yên mình có đôi, an nhàn sống cả cuộc đời. Tâm ta luôn thanh cao, không ganh đua nơi ồn ào, tâm lặng như dòng nước yên, quên lời danh quên muộn phiền. Anh ơi nắng mưa giang dầu về nhà xin má đất không dầu. Em thương với anh mình anh thôi cho đến khi ta bạc mai đầu.
kìa anh ơi nhìn xem nhà ai đám cưới thận đông, anh cho út miền Tây sanh duyên chỉ hai miệt vườn, cao trầu nhà trai đưa sang kiều giang dù che cô dâu, ôi xôn xao khắp xóm làng ta hát vang khúc ca rộn ràng. Kìa cô dâu đẹp xinh còn anh chú rể hiền ngoan, yêu nhau mãi dài lâu giống bao gian nan một lòng. Ru mừng cùng nâng ly bôi, họ hàng về đây chung vui, đôi tân lan duyên thắm tình quê mãi bên nhau trọn đời. Ai gieo chỉ sai tơ hồng, ta nên vợ chồng đồng lòng, ta càng biến xin con gái cuối năm thêm cu tèo, đôi ta duyên nào gió trời bên nhau trọn đời một lòng son sắc thủy chung. Chúc mừng chị ba cô tư anh sáu hai nhà, đầu năm vui đám cưới xuân về nhà nhà trai đưa sang kiều giang dù che cô dâu, ôi xôn xao khắp xóm làng ta hát vang khúc ca rộn ràng. Kìa cô dâu đẹp xinh còn anh chú rể hiền ngoan, yêu nhau mới dài lâu giống bao gian nan một lòng. Ru mừng cùng nâng ly bôi, họ hàng về đây chung vui, đôi tân lan duyên thắm tình quê mãi bên nhau trọn đời. Ai gieo chỉ sai tơ hồng, ta nên vợ chồng đồng lòng, ta càng biến đông muối mặn gừng cay, anh ơi em vẫn thương hoài. Đầu năm sinh con gái cuối năm thêm cu tèo, đôi ta duyên nợ gió trời bên nhau trọn đời một lòng son sắc thủy chung. Chúc mừng chị ba cô tư anh sáu hai nhà, đầu năm vui đám cưới xuân về nhà nhà yên vui. Ai gieo chỉ sai tơ hồng, ta nên vợ chồng đồng lòng, ta càng biến đông muối mặn gừng cay, anh ơi em vẫn thương hoài. Đầu năm sinh con gái cuối năm thêm cu tèo, đôi ta duyên nợ gió trời bên nhau trọn đời một lòng son sắc thủy chung. Chúc mừng chị ba cô tư anh sáu hai nhà, đầu năm vui đám cưới xuân về nhà nhà. Gia đình nào cũng vậy, có được một người con trong gia đình giống như chúng tôi đang sở hữu một viên ngọc quý và đang chờ ngày tỏa sáng giá trị. Giá trị của Minh Chi và Quyền Trâm ngày hôm nay đó chính là đã tìm được bến đỗ cho riêng mình, đã được ông bà cha mẹ hai bên chấp nhận chọn ra tháng tốt cùng với giờ lành và buổi sáng ngày hôm nay. Đại diện cho ông bà nam chủ hôn của chúng tôi đó chính là quý ông Nguyễn Văn Tâm và quý bà Hồ Ngọc Lụ ở ấp Tư, xã An Xuyên, thành phố Cà Mau, là song thân của chú rể Nguyễn Minh Chi. Họ nhà cha chúng tôi vô cùng mừng và lấy làm vinh hạnh cái được kết nghĩa thông gia với họ nhà gái. Và đại diện cho ông bà nữ chủ hôn họ nhà gái đó chính là quý ông Đặng Hoàng Việt và quý bà Nguyễn Thị Sương
ở ấp Sở Tài, xã Thành Phú, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau, là phụ thân và phụ mẫu của cô dâu Đặng Quyền Trâm. Hôn lễ được cử hành tại tư gia họ tộc nhà gái từ lúc 7 giờ và họ tộc nhà trai của chúng tôi là lúc 9 giờ ngày 29 tháng 4 năm Giáp Thìn. Một lý do cuối cùng đặc biệt qua đây trọng đại để tất cả ông bà cô bác mình cùng chờ về đây chứng kiến nghi thức đại lễ sáng ngày hôm nay. Và đến đây chúng tôi xin trân trọng và kính mời ông bà là nam chủ hôn của họ nhà trai hãy nguyện ba nén hương bàn thờ gia tiên để thông báo giờ trọng đại cho hai con đã đến. Hôn đang từ từ nguyện ba nén hương bàn thờ gia tiên. Và tất cả chúng ta cứ ngỡ rằng hình ảnh ba nén hương đó là những vật vô chi vô giác, nhưng không bằng đây là lời chúc phúc hết sức ý nghĩa để dành tặng cho hai cháu trong ngày vui trọng đại. À, xin mời ông cậu bà mợ hãy uống cạn chúc cụ lệ của hai cháu. À, xin thay lời cho hai cháu trân trọng thành kính tri ân kính chúc cho ông qua chú và bà cô luôn xin trân trọng và kính mời bà cô và ông trưởng thúc của chú nghệ Minh Di hãy bước từ phía bên trong bàn tộc để uống cụ lễ mừng cho hai cháu. Mình có bà cô và còn thiếu ông trưởng là mời ông trưởng này. Vâng, xin cả trân trọng minh ban để mời cụ lễ cái gì sao chắc thủ thời gian đại lợi cho hai cháu. Và đây là hai chút rượu thành kính tri ân dâng lên cho ông cậu và bà mở lúc. Bà ngoại bà dì nha. Dạ. Xin mời cô dâu quý vị hãy dâng hai chung rượu lệ thành kính tri ân. Chào quý vị ơi, sau khi mà bà ngoại và bà dì của cô dâu Nguyễn Trâm nhận rượu lệ xong thì bà ngoại và bà dì mới dặn cháu gái mình thế này là cái gì? Nguyễn Trâm à, là một người phụ nữ sống nhà anh em, khi mà chồng nóng thì vợ cũng bớt lời, giống như cơm sôi thì phải rượu lệ thành kính tri ân. Và xin thay lời cho hai cháu trân trọng cảm ơn ông cậu và dì hai rất là nhiều. Mời ông bà hãy chở tiễn hai con được khôn lớn trưởng thành. Chúng tôi đã nhìn thấy từ tận đáy lòng của dân sinh thành một niềm hạnh phúc siêu bọt sát vô mới được chân hai chung trụ hiệu cho đấng sinh thành của mình. Rồi cha mẹ cũng đi sinh của mình em đọc cô đổi tay đi cầm tay. Rồi mọi người nhìn con tay là chú ơi. Ơi, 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 ơi,
hãy ngồi cạnh thông gia của mình để cho hai con dâng rượu. Và hai chung rượu hiểu tiếp theo, xin mời hai anh chị hãy nhận hai chung rượu hiểu của hai con. Chúng ta có một cái cụm ly âm tình cỡ nhẹ không gian. Và xin mời con này quý vị hãy dành cho thông gia chúng tôi một tràng vỗ tay thật lớn chúc mừng được không ạ? Cảm ơn quý vị rất là nhiều. À, xin trân trọng cảm ơn cha mẹ công thì hãy trở về vị trí của mình. Em chúng tôi để ngày hôm nay anh em cũng nhiều phục vụ tất cả những gì có mặt trong ngày vui trọn đầy. Và tin tôi MC chủ đề Hoàng Sen đến từ câu lạc bộ MC chủ đề phải nâng cao lắm quà sắc son trọn đời. Một lần nữa xin mời con thầy quý vị hãy dành cho chú nghệ Minh Nhi và cô dâu Quyền Trâm một ngàn lỗ tay nông nhiệt chúc phúc. Quá chúng tôi là căn trọng quá. Nhà ai cô dâu xinh quá, ôi sao mà chú rể thiệt là hiền. Ông trời đã định ngày lành thang tốt, kết dây tơ hồng duyên thắm bền lâu. Xóm dưới làng trên hân hoan như tết, đôi trai tài gái thảo thật thà. Đây là câu trầu lợn quay sinh lễ, đây rượu thơm nồng ấm môi đẹp lòng. Nhạc vui qua tiếng hát ca, chiều qua rước dâu về nhà đẹp. Đầu ba vẫn còn bên nhau, đám cưới nhà ai vui sao vui quá. Đã đến rồi ước nguyện cả cuộc đời, hữu duyên thắm tình về chung mái ấm, nên vợ nên chồng hạnh phúc rắm dây tơ hồng duyên thắm bền lâu. Xóm dưới làng trên hân hoan như tết, đôi trai tài gái thảo thật thà. Đây là câu trầu lợn quay sinh lễ, đây rượu thơm nồng ấm môi đẹp lòng. Nhạc vui qua tiếng hát kiều qua rước dâu về nhà đẹp duyên đẹp mãi mãi sao. Từ khi em nói sẽ chỉ yêu mình anh, cuộc sống trong anh đổi thay bỗng nhiên đẹp sao. Được bên em yêu em đắm say trong hạnh phúc là một ước mơ bao nhiêu lâu anh thầm mong. Vì mình sinh ra là dành cho nhau, tìm cả thế giới chẳng có ai yêu em bằng anh. Hãy vượt qua mọi buồn vui khó khăn để có nhau ngày sau. Người yêu ơi anh luôn cần em, thương em yêu em rất nhiều. Chỉ cần thấy em trong anh hạnh phúc lắm rồi.
trai đất này sẽ chẳng có ai yêu em bằng anh. Vì tình yêu anh cho em lớn hơn cả đại dương. Người yêu ơi anh luôn cần em, thương em, yêu em rất nhiều. Bằng lòng với anh em sẽ có tất cả niềm vui. Hãy cứ để anh chăm sóc em như thế này nhé. Trọn đời suốt kiếp anh sẽ mãi yêu mình em, không bao giờ cách xa. Trong trong anh đổi thay bỗng nhiên đẹp sao. Được bên em như em đắm say trong hạnh phúc là một ước mơ bao nhiêu lâu anh thầm mong. Vì mình sinh ra là dành cho nhau, tìm cả thế giới chẳng có ai yêu em bằng anh. Hãy bước qua mọi buồn vui khó khăn để có nhau ngày sau. Rất nhiều, chỉ cần thấy em trong anh hạnh phúc lắm rồi. Trên trái đất này sẽ chẳng có ai yêu em bằng anh. Vì tình yêu anh cho em lớn hơn cả đại dương. Người yêu ơi anh luôn cần em, thương em, yêu em rất nhiều. Bằng lòng với anh em sẽ có tất cả niềm vui. Hãy cứ để anh chăm sóc em như thế này nhé. Trọn đời suốt kiếp anh sẽ mãi yêu mình em, không bao giờ cách xa. Người yêu ơi anh luôn cần em, thương em, yêu em rất nhiều. Chỉ cần thấy em trong anh hạnh phúc lắm rồi. Ngày nào tay bế tay bồng bên mái tranh nghèo sớm chiều âu. Thưa ba thưa má nghe đau đớn lòng, lỡ mai chốn nơi miền xa thương nhớ quê nhà biết tìm về đâu. Tôi ơi em phải làm sao, thôi nghĩ chi nhiều thân phận làm dâu. Vương số lắm con muốn cho vuông tròn nhờ anh môi giới môi mai đưa tình. Người ơi quê quán nơi nào giống nhau, tuổi tác bao lớn sang hèn thế nào. Anh ta tuổi chừng 30 mấy quen lắm thì sợ em biết ngay, chẳng ai xa lạ chàng ấy chính là anh đây. Tài năng tiên đoán như anh thật khôn quá trời.
trời. Tiền duyên đưa tới em ơi, duyên định sẵn rồi. Rồi tiền ngày cưới sẽ vui. Nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đầu năm ta cưới cuối năm thế người. Cô nào cũng dễ mến và cô nào cũng dễ thương. Cô nào cũng má đỏ môi hồng, vậy anh có thể làm chồng em hôn? Hay là anh thưa gia đình xin phép tí má rồi mình yêu nhau? Chuẩn bị mang rượu và trầu cao, anh rước em về hai đứa bên nhau. Ê ê cô bảy cô ba ơi, thích em quá trời mà không có dám nói. Tìm người mai mối để anh có cơ hội, đường xa anh cũng lội, miếng trúng bên thành đôi. Em nói vậy thì đã anh là xích lễ, cứ mà làm ăn có cụ với cụ đệ. Em là cô dâu anh sẽ là chú rể, anh rước em về hai đứa bên thành phu thế. Rồi dưỡng sao có chịu lấy em không? Cô ba ở xóm này ít nói nhưng nhau nhiều nè. Mồi ngon bên khúc hát dân ca, mình chơi tới bến xa láng sáng về xóm nghe anh ơi. Rồi dưỡng sao có chịu lấy em không? Cô bé tuổi xuân thì đang muốn người rước về. Ngoài kia xếp hàng cả chục anh, mà anh hỏng lấy là người khác khóc liền tai á nha. Rồi dưỡng sao có chịu lấy không? Cô ba ở xóm đầy ít nói nhưng nhau nhiều nè. Mồi ngon bên khúc hát dân ca, mình chơi tới bến xa láng sáng về xóm nghe anh ơi. Rồi giờ sao có chịu lấy em không? Cô bé tuổi xuân thì đang muốn người rước về. Ngoài kia xếp hàng cả chục anh, mà anh hỏng lấy là người khác khóc liền tai á nha. Giờ sao có chịu lấy em không? Chịu lấy em không?
ước mong, kèm thêm tấm lòng chỉ mong chờ ngày tia má em bằng lòng. Bước mâm hỏi han, đàn cai xếp hàng cưỡi nhau về xét cho em làm bà quan. Nhà có thêm nàng dâu xinh xắn em ấm gia đình, nếu có thêm được thằng cu nụ trồng thêm rau đào ao nuôi thêm cái xé cho em làm má con anh. Tuổi mới đôi mươi xuân xanh, đời em còn thiếu anh, đừng cố giúp rồi cứ đi tìm quấn quanh. Đừng cố đi tìm thư mới rồi lại nghịch ý trời, đã định duyên cho anh bên em suốt đời. Nếu như em bằng lòng thì cưới luôn không dài dòng, hồi thư anh có anh sẽ cho em luôn được không? Nói cho anh còn trong để anh thôi đời mong, nhất quyết theo em cho đến khi nào em bằng lòng. Nhà có thêm nàng dâu xinh xắn em ấm gia đình, nếu có thêm được thằng cu nu trồng thêm rau đào ao nuôi thêm cá xé cho em làm má con anh. Tuổi mới đôi mươi xuân xanh, đời em còn thiếu anh, đừng cố chấp rồi cứ đi tìm quấn quanh. Đừng cố đi tìm thư mới rồi lại nghịch ý trời, đã định duyên cho anh bên em suốt đời. Nếu như em bằng lòng thì cưới luôn không dài dòng, mọi thứ anh có anh sẽ cho em luôn được không? Nói cho anh còn trong để anh thôi đời mong, nhất quyết theo em cho đến khi nào em bằng lòng. Em ơi anh sẽ yêu em một lòng không phai, anh đây xin nguyện trong kiếp sẽ yêu em hoài. Thời làm dâu khó đâu mấy đời, về đây có anh lo cả đời nó ấm hò, còn gì đẹp hơn. Nhà có thêm nàng dâu xinh xắn em ấm gia đình, nếu có thêm được thằng cu nu trồng thêm rau đào ao nuôi thêm cá xé cho em làm má con anh. Tuổi mới đôi mươi xuân xanh, đời em còn thiếu anh, đừng cố chấp rồi cứ đi tìm quấn quanh. Đừng cố đi tìm thư mới rồi lại nghịch ý trời, đã định duyên cho anh bên em suốt đời. Nếu như em bằng lòng thì cưới luôn không dài dòng, mọi thứ anh có anh sẽ cho em luôn được không? Nói cho anh còn trong để anh thôi đời mong, nhất quyết theo em cho đến khi nào em bằng lòng.
MC Hoàng Sen xin được thay lời cho gia đình, đỡ lời cho cô dâu cùng với chú rể, và đặc biệt xin được thay lời cho cổng gạp của anh Năm Lưng, nhóm nấu Nguyễn Kha, âm thanh ánh sáng Hồ Kiệt, xin gửi đến toàn thể quý vị khán quý lời cảm ơn chân thành, lời kính chúc sức khỏe và một lời chào nồng nhiệt nhất. Và quý chị ơi, người ta thường nói rằng là cho dù cho bạc cho vàng cũng không bằng thể mặt nền hôm nay, và cho dù trao nhận kim cương cũng không bằng thể mặt ngay bây giờ. Và bây giờ xin mời toàn thể cô chú chị khách quý cùng với các bạn trẻ hãy cùng hướng mắt của mình về phía lễ hoa hạnh phúc của gia đình chúng tôi để chào đón chú rể Minh Di cùng với cô dâu Huyền Trâm. Vâng, xin mời Đa Viên Hương hãy từ từ di chuyển góc hồng của mình trở về lễ hoa hạnh phúc là phiên bản của Minh Di. Niềm hạnh phúc cuối cùng là hạnh phúc của cô dâu Huyền Trâm, và nơi đó rồi đây sẽ có tiếng khóc của trẻ thơ để nối dội tâm đường, và cho dù sau này giật đổi sao dời, lòng người không thay đổi thì Minh Di và Huyền Trâm sẽ là không thể không nhắc đến những người làm cha làm mẹ, người mà đã tảo tận sớm hôm đi nuôi con không đứng, hy sinh cả tấm thân gầy để che chở đàn con. Đó chính là ông bà nam chủ hôn của họ nhà trai của chúng tôi. Vâng, và xin được trân trọng và kính mời quý ông Nguyễn Văn Tâm và quý bà Hồ Ngọc Lục là phụ thân và phụ mẫu của chú rể Nguyễn Minh Di. Mời quý ông và quý bà cùng tay trong tay tiến về lễ hoa cùng với hai con của mình. Vâng, xin được trân trọng kính mời. Một chị kính mến, đi khắp thế gian không ai tốt bằng mẹ, mặc gánh nặng cuộc đời không ai khổ bằng cha. Tấu tư và xin mời cha mẹ, mời cô dâu chú rể hãy trang nghiêm tại lễ hoa hạnh phúc. Chúng ta có một lễ cúi đầu để cảm ơn tất cả cô chú anh chị khách quý, và xin mời đại gia đình có một lễ cúi đầu. Xin mời quý vị hãy dành cho chúng tôi một tràng vỗ tay thật lớn được không ạ? Cảm ơn quý chị rất là nhiều. Cảm ơn anh đã thương em, thanh xuân này chỉ dành cho em. Tình thương đó là tình phố thế, cả cuộc đời không thay thế ai. Hỡi người em yêu thương, em thương anh là cả cuộc đời. Tình thương đó là tình hiểu thấu, cả đời này chỉ dành cho anh. Cảm ơn gia đình đã tin tưởng anh em chúng tôi để ngày hôm nay anh em chúng tôi có dịp phục vụ tất cả quý vị khách quý có mặt trong ngày vui trọng đại. Kính chúc toàn thể quý vị luôn luôn được dồi dào sức khỏe và dùng tiệc thật ngon miệng với gia đình chúng tôi. Và riêng tôi MC chủ lễ Hoàng Sen đến từ câu lạc bộ MC chủ lễ thành phố Cà Mau chúc cho cô dâu cùng với chú rể sắc cầm hảo hiệp phượng long, châu xanh cao thẳm và sắc son trọn đời. Một lần nữa xin mời toàn thể quý vị khách quý cùng với các bạn trẻ hãy dành cho chú rể Minh Di gửi tặng cho cô dâu Huyền Trâm một tràng vỗ tay nồng nhiệt chúc mừng.
Anh mất cái ghế ngông trong em về, qua bao mùa xuân em mới lấy chồng được chưa? Anh nhớ hồi đó em nho con vô cùng chút xíu, mà sao giờ đây em tươi quá chẳng gì ta. Em như hoa hậu thưa mấy cậu để đón em, đi trên lưng cậu cha nấu than cách để về nhà mình sống đời mình sống có gì mà cười chê chuyện gì mà khó qua đã có anh đời và cuối cùng khiến anh trần lòng. Cao
sông một hàng ta vớt đi. Là vui hai ba vô anh em lấy cầu cao để những người cùng nhau ta gặp duyên bên lầu. Là vui hai ba vô đôi ta cưới đầu xuân không có những kia từ những cái bao lì xì. Dạy đi, dạy ăn cái gì cho nó. Đồn lần xe qua nó cứ hỡi là chẳng.